sẽ chỉ cho các bạn làm con cuộn hình. Đầu tiên mình có một bộ khuôn và dưa leo là cà rốt, trứng, xúc xích và một chén nước lã, một con cá hồi, một chén cơm, một bịch rượu trứng. Đầu tiên lấy cái khuôn ra và mình đặt nó lên. Sau đó mình lấy một miếng rong biển đắp lên. Mình cho cơm. Ấn cho nó chặt xuống và miết cơm. Sau đó cho cá hồi. Rồi. Wow, cái gì mà giống như vô luôn quá à. Rồi tới cà rốt. Con cà rốt này cắt ngắn như vậy. Bên trên che kín luôn, không thấy cái gì hết á. Gấp cái miếng này xuống. Rồi mình nhúng nước vào tay, bôi lên. Rồi mình gấp miếng kia lại. Rồi mình ấn. Rồi mình lấy cái bề mặt hình hai nửa hình tròn, mình đặt lên rồi mình ép. Mình hãy lấy con dao, mình nhấc nắp lên, mình đặt con dao vào những cái khay. Cắt con miếng cuối cùng nha.
sốt bằng mayonnaise với tương cà chua với mayonnaise, bắt đầu trộn từ từ đi. Wow, bắt ra tôm hồng rồi. Công nhận là đỏ cộng trắng một phát ra hồng luôn. Bạn Nam đã làm xong công cụ và bộ dụng cụ rồi. Hẹn gặp lại các bạn lần sau.